đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Hạnh phúc đến vạn gia làm nên chuyện cho Đài Bắc Kinh, Triệu Lệ Dĩnh lập thành tích mới. Triệu Lệ Dĩnh muốn dựa vào hạnh phúc đến vạn gia để tranh giải nhưng lại không được đánh giá cao. Triệu Lệ Dĩnh nối dài thành công trong sự nghiệp với bộ phim Hạnh phúc đến vạn gia. Kể từ khi phát sóng, Hạnh phúc đến vạn gia đã thu về nhiều phản hồi tích cực, phim được khán giả chú ý, báo lớn cũng đăng bài khen ngợi. Tuy được đánh giá tốt nhưng khi mở điểm đao bần, phim chỉ được chấm 7.3 với 34.000 lượt đánh giá. Điều này khiến bộ phim bị gắn mác danh không xứng với thực. Nhưng mới đây, tác phẩm của Triệu Lệ Dĩnh đạt thành tích mới khiến nhiều người trầm trồ. Cụ thể, rating Really Team của phim đã phá 1% trên Khốc Vân. Đây là tác phẩm thứ hai trong năm đạt thành tích này. Ngoài ra, phim cũng giúp Đài Bắc Kinh và Đài Đông Phương có rating Really Team cao nhất tính từ đầu năm đến nay. Trong quá trình chiếu Hạnh phúc đến vạn gia, Đài Bắc Kinh đã chèn quảng cáo dài 6 phút. Đài Đông Phương cũng không kém cạnh khi thời lượng quảng cáo giữa tập lên tới 11 phút. Đây là thời gian tương đối dài dành cho các đợt quảng cáo. Thành tích này đã nối dài chuỗi thành công của Triệu Lệ Dĩnh. Nữ diễn viên vẫn giữ được danh hiệu nữ hoàng rating ở mảng truyền hình. Ngay từ khi có thông tin khởi quay, Hạnh phúc đến vạn gia do Triệu Lệ Dĩnh đóng chính đã trở thành tâm điểm chú ý của cư dân mạng. So với khán giả, thì đoàn đội và chính bản thân nàng Tiểu Hoa còn đặt nhiều mong đợi vào bộ phim này hơn nữa. Tuy nhiên, mới đây xuất hiện một bài đăng cho biết những kỳ vọng trước đó đặt vào Hạnh phúc đến vạn gia giờ đều chưa thể đạt được. Cụ thể, theo blogger đăng bài cho biết Triệu Lệ Dĩnh đã muốn dựa vào Hạnh phúc đến vạn gia để tranh giải, phục vụ cho mục đích chuyển hình. Thế nhưng ở thời điểm hiện tại, dự án của đạo diễn Trịnh Hiểu Long lại không được người trong nghề đánh giá cao, thậm chí phía nhà đầu tư của bộ phim cũng bị thua lỗ rất nặng. Tin tức này vừa được đưa ra đã nhanh chóng thu hút sự quan tâm của rất nhiều cư dân mạng, đa số đều cho rằng blogger đăng bài mà không chịu nhìn vào sự thật. Ở thời điểm hiện tại, Hạnh phúc đến vạn gia tuy không phải là bộ phim có rating cao nhất, nhưng lại là dự án có nhiệt độ cao nhất đang lên sóng. Bộ phim đứng thứ 3 trên bảng xếp hạng Datawin với 2,721 điểm. Chưa dừng lại ở đó, dự án chuyển hình của Triệu Lệ Dĩnh còn được rất nhiều đơn vị có uy tín khen ngợi. Tiêu biểu có thể kể đến Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương, Tân Hoa Xã. Rating Hạnh phúc đến vạn gia cũng tăng mạnh hơn hẳn so với các dự án trước đó cùng chiếu trên đài Đông Phương và Bắc Kinh. Rating tăng mạnh so với các phim trước đó của hai đài dù chiếu song song. Quảng cáo cũng không hề ít, độ thảo luận lại càng là tốt và chủ đề thảo luận cũng nhiều vô cùng. Phim chẳng cần dẫm nhà nào hay tạo drama cũng có nhiệt độ, tuy không xem phim nhưng vẫn biết bộ phim này rất nổi nhé, đi đâu cũng thấy nhắc đến phim mà kêu flop là sao. Thành tích phim này chắc chắn không tệ, quảng cáo cũng nhiều nên làm gì có chuyện đầu tư lỗ được. Nhìn vào sự thật đi, tuy rating chưa cao lắm, nhưng nói phim này không được người trong giới đánh giá cao là sai nhé. Hiện Hạnh phúc đến vạn gia đang bước đến giai đoạn cao trào. Bộ phim chuyển hình của Triệu Lệ Dĩnh luôn được đánh giá cao vì phản ánh một cách chân thực nhất cuộc sống của con người trong xã hội cũ. Trầm Vụng Hương Phai, bất ngờ, đánh úp, lên sóng 5 tập đầu mà không báo trước, khen chê đủ điều. Hôm qua, ngày 20 tháng 7, cư dân mạng được fan bất ngờ khi Trầm Vụng Hương Phai không hẹn trước mà đột ngột lên sóng, hơn nữa còn liên tiếp lên sóng 5 tập đầu tiên của phim. Đầu tháng 5 vừa qua, phim chính thức được cấp giấy phép phát sóng trước sự trông đợi, háo hức đến từ đông đảo khán giả trong và ngoài nước. Mặc dù dự kiến sẽ ra mắt khán giả trong quý 2 song việc Trầm Vụng Hương Phai không hề thông báo ngày lên sóng cụ thể trước đã bất ngờ đổ bộ màn ảnh đã khiến nhiều người không kịp trở tay. Dù lên sóng một cách bất ngờ và không được quảng bá rầm rộ như nhiều bộ phim khác, Trầm Vụng Hương Phai với sự tham gia của Thành Nghị và Dương Tử vẫn được khán giả dành sự chú ý cực cao. Ngay sau khi phát sóng, Trầm Vụng Hương Phai đã đổ bộ bảng xếp hạng hot search của Weibo với hàng loạt những từ khóa khác nhau, cho thấy sự quan tâm của công chúng đối với bộ phim được đầu tư này. Lên sóng bất ngờ, dù không ảnh hưởng đến độ nổi tiếng và sức hút của phim nhưng sau 2 giờ top 30 nhiệt độ phim chiếu mạng trên Mao Giang không có tên Trầm Vụng Hương Phai. Đó cũng chính là một trong những điểm bất lợi khi không ấn định ngày phát sóng trước. Phải đợi qua ngày thì bảng nhiệt độ này mới được cập nhật, và không có gì bất ngờ khi dù được phát sóng đánh úp không hề báo trước với 5 tập phim nhưng Trầm Vụng Hương Phai vẫn đứng ở vị trí thứ 2 bảng nhiệt độ, sau bộ phim Tinh Hán Sáng Lạng đã được phát sóng hơn nửa chặng đường. Tuy nhiên, được mong chờ bao nhiêu thì khi lên sóng phim lại gây tranh cãi bấy nhiêu. Nhiều người nhận xét Trầm Vụng Hương Phai dù có ekip lớn, đầu tư chỉnh chu nhưng thành phẩm lại rất khó xem. Trong đó câu chuyện và thiết lập nhân vật không có gì mới mẻ, vẫn theo lối mòn của dòng phim tiên hiệp ngược luyến vốn đã bão hòa mấy năm gần đây của Trung Quốc. Diễn xuất của Dương Tử là điểm sáng của phim, thế nhưng
trạng thái nhan sắc của cô lại không theo kịp phong độ diễn xuất. Dương Tử bị chê bai biểu cảm không còn linh động như xưa, ngoại hình cũng đi lùi so với thời hương mật tựa khói sương. Trong nhiều cảnh đứng cạnh nữ phụ Mạnh Tử Nghĩa còn bị lấn át về nhan sắc, khí chất. Thành Nghị may mắn không bị ai lấn lướt, nhưng tự bản thân anh lại không nổi bật giữa vô vàn những nhân vật được giới thiệu trong suốt các tập đầu của phim. So với thời đóng lưu ly mỹ nhân sát, bộ phim cùng thể loại, Thành Nghị dường như không còn giữ được phong độ diễn xuất lẫn nhan sắc. Không chỉ chê bai anh lạm dụng trang điểm trong phim, người xem còn nhận xét Thành Nghị diễn quá gồng, quá giả. Ngoài những yếu tố chính thì kỹ xảo của Trầm Vụng Hương Phai cũng không gây ấn tượng với người xem, thậm chí còn thua kém nhiều phim chế tác nhỏ. Trầm Vụng Hương Phai, Trầm Hương Như Tiếc, với sự tham gia diễn chính của bộ đôi Dương Tử, Thành Nghị được chuyển thể từ cuốn tiểu thuyết cùng tên của tác giả Tô Mịch. Nhưng có lẽ lý do khiến Trầm Vụng Hương Phai đột ngột bắt đầu phát sóng có thể liên quan đến việc hoãn chiếu của Nhân Sinh nếu như lần đầu gặp gỡ và việc rút lui các bộ phim truyền hình nổi tiếng như Thương Lan Quyết. Dù sao đi nữa phải phát sóng thì mới mong có cơ hội. Đại bạo và thời điểm dịp hè là một trong những thời gian lý tưởng nhất. Mức độ phổ biến thấp chỉ là tạm thời. Ngay cả khi chỉ số buổi chiếu ra mắt cao như vậy, mức độ nổi tiếng của bộ phim sẽ dần tăng lên trong giai đoạn sau. Trầm Vụng Hương Phai sở hữu nội dung chất lượng, các nhân vật và diễn viên xuất sắc có thể trở thành một ứng cử viên nặng ký trên đường đua phim Hoa ngữ tháng 7 này. Trầm Vụng Hương Phai bắt đầu phát sóng từ ngày 20 tháng 7 năm 2022 vào lúc 17 giờ tối thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần trên nền tảng Youku. Sau Dương Mịch, Vương Nhất Bác chốt đơn yêu lại vợ cũ ở Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, Vương Quyền. Fans cung Tuấn Vương Nhất Bác bất ngờ chiến nhau, cư dân mạng đang truyền tay nhau thông tin cho biết Vương Nhất Bác và Tống Dật sẽ tái hợp trong Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương. Ở thời điểm hiện tại, ngoài Giữ Phượng Hành do Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đóng chính thì 3 phần của Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương cũng rất được khán giả quan tâm. Mới đây, có thông tin cho biết dự án này đang bàn bạc hợp tác với Tống Dật và Vương Nhất Bác. Trước đó, có thông tin cho biết cả 3 phần của Hồ Yểu Tiểu Hồng Nương đều chốt nữ chính là Giàng Tiểu Hoa 85. Những cái tên được nhắc đến bao gồm Dương Mịch đã vào đoàn, Lưu Thi Thi, Đường Yên và Nghê Ni đều chưa xác nhận. Gần đây, lại có nguồn tin cho biết phía nhà sản xuất Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương đang muốn mời Vương Nhất Bác và Tống Dật đảm nhận vai nam nữ chính trong phần 3 có tên Vương Quyền. Trước đó, Vương Nhất Bác và Tống Dật đã từng hợp tác cùng nhau trong bộ phim Phong Khởi Lạc Dương, vào vai một cặp vợ chồng son. Cặp đôi khiến khán giả vô cùng thích thú vì vừa đẹp đôi lại vừa đáng yêu. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng nếu Tống Dật là nữ chính của Vương Quyền thì sẽ khó giúp phim nổi tiếng được. Bên cạnh đó, các fan của Vương Nhất Bác cho biết anh chàng đang tập trung vào mảng điện ảnh, thời gian này sẽ khó quay trở lại đóng truyền hình. Thêm vào đó, màn hợp tác cùng Tống Dật trong Phong Khởi Lạc Dương từng gây nhiều sóng gió, vậy nên khả năng tái hợp là rất thấp. Một bộ phim đầu tư lớn nếu là diễn viên có tiếng một chút đóng thì phim mới nhiều lượt xem. Sợ nữ chính là Tống Dật thì sẽ không bằng được với phần của Dương Mịch, không mong cặp này tái hợp lắm. Trước đóng Phong Khởi Lạc Dương đã khiến fan đau đầu lắm rồi, mà Vương Nhất Bác đang bận đóng điện ảnh, khó quay lại truyền hình lắm. Vẫn mong phần 3 do Nghê Ni làm nữ chính hơn, phần 2 thì Lưu Thi Thi đóng, cặp này hơi khó tái hợp. Mỗi người một định hướng riêng mà. Ngay sau đó Hậu viện hội của Vương Nhất Bác đã lên bài phủ nhận cho biết tin tức này là giả, cho biết Vương Nhất Bác chưa hề liên lạc, qua lại gì với phía đoàn làm phim Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, và cũng nhấn mạnh nam diễn viên sẽ không tham gia hay tái hợp cùng Tống Dật trong bộ phim này. Đây là tài khoản chính thức của fan club Vương Nhất Bác, nên độ tin cậy rất cao. Không bao lâu thì Vương Nhất Hữu, nhà sản xuất của bộ Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương do Dương Mịch và Cung Tuấn đóng chính, cũng đã đăng Weibo cho biết phần Vương Quyền vẫn chưa có kế hoạch khởi quay. Chuyện đáng lẽ không có gì, chỉ là tin đồn của blogger mà thôi, nhưng dưới tác động của anti-fans Vương Nhất Bác đã dẫn đến cuộc chiến giữa fans Cung Tuấn và fans Vương Nhất Bác. Fans Cung Tuấn đã tràn vào dưới bài đăng của nhà sản xuất Vương Nhất Hữu và kêu Vương Nhất Bác muốn cọ nhiệt Cung Tuấn, cũng như phim Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, dẫn đến fans hai nhà Vương Nhất Bác và Cung Tuấn đã nổ ra tranh cãi dữ dội. Hai bên không ngừng tùng tin hắt và ảnh xấu của Vương Nhất Bác cùng Cung Tuấn ra để chê cười nhau. Cnet bình chọn dàn lưu lượng ưu tú, ngoan ngoãn nhất Cbiz, Dương Tử, Nhất Bác lọt tốt. Drama ở làng giải trí Trung liên tục nổi lên trong thời gian gần đây, chắc hẳn nhiều fandom vẫn đang thấp thỏm lo lắng cho idol của nhà mình. Tuy nhiên, tính đến nay có khá nhiều nghệ sĩ vẫn giữ được mình, họ chăm chỉ đầu tư cho sự nghiệp, tránh xa những scandal không hay, nhận được lời khen từ khán giả vì tính cách ngoan hiền. Cùng điểm qua đó là những nghệ sĩ nào nhé? Địch Lệ Nhiệt 3, nhờ vai Bạch Phượng Cửu trong Tam Sinh Tam Thế cùng việc xuất hiện trong show thực tế Răng Ninh mang bản Trung,
Địch Lệ Nhiệt Ba đã nhanh chóng trở thành một trong những tân đỉnh lưu lượng ở Cbiz, nhờ sở hữu gương mặt xinh đẹp, cùng tính cách đáng yêu đã giúp cho mỹ nhân Tân Cương sở hữu lượng fan cực khủng. Tuy cách marketing của Gia Hành có vẻ hơi cô dề, thế nhưng Địch Lệ Nhiệt Ba vẫn là một trong những nghệ sĩ rất đáng để đu theo. Vương Nhất Bác, nhờ vai diễn Lam Vong Cơ trong Trần Tình Lệnh đã giúp Vương Nhất Bác một bước lên hương và nhanh chóng gia nhập vào hàng đỉnh lưu ở Cbiz. Ngoài việc có ngoại hình điển trai, anh chàng còn khiến các fan cực kỳ yên tâm khi chỉ chuyên tâm vào sự nghiệp chứ chẳng màng chuyện yêu đương. Giờ nhắc đến Vương Nhất Bác, người ta chỉ nghĩ đến là ngôi sao có hàng chục đại ngôn lớn nhỏ, đóng phim, tham gia show mà thôi. Theo tình hình hiện tại, nhiều khán giả nhận định anh chàng sẽ chẳng khiến fan lo ngại chuyện sập phòng đâu. Dương Tử cũng là một trong những đỉnh lưu sở hữu lượng fan hùng hậu ở Cbiz. Cô nàng được biết đến là ngôi sao có tính cách hài hước, đáng yêu và rất dễ kết bạn. Sau khi nổi tiếng nhờ hương mật tựa khói sương, Dương Tử chuyên tâm đóng phim phát triển sự nghiệp. Điều khiến các fan của nàng Tiểu Hoa an tâm hơn khi đu thần tượng, đó là đối với các sao nam từng hợp tác, cô nàng chỉ xem họ như huynh đệ mà thôi. Và hơn hết là các blogger gần đây cũng đều khẳng định Dương Tử giờ vẫn đang ở chế độ độc thân nhé. Bạch Lộc, thuộc top lưu lượng tiềm năng của Cbiz, Bạch Lộc cũng được xếp vào hàng các ngôi sao ngoan hiền, chăm chỉ đóng phim và có một vài bộ đáng chú ý. Cô nàng còn có đời tư sạch bóng khiến các fan cực kỳ hài lòng. Bên cạnh đó, nàng Tiểu Hoa còn rất ít xuất hiện tin đồn yêu đương. Có thể thấy, ở thời điểm hiện tại Bạch Lộc đang tập trung vào sự nghiệp, hầu hết thời gian cô nàng đều ở trên phim trường, vậy nên có muốn dính drama cũng khó. Tiêu Chiến, nổi cùng thời điểm với Vương Nhất Bác, Tiêu Chiến cũng rất được yêu thích bởi nhân cách tốt và ngoại hình điển trai. Mặc dù mấy năm trước, Tiêu Chiến từng vướng ồn ào không hay, nhưng thực tế những vấn đề đó đều xuất phát từ fan mà thôi. Cũng từ sau vụ đó, Tiêu Chiến càng giữ mình hơn, nên giờ cũng không dính rắc rối nữa. Giờ đây, Tiêu Chiến vừa có tác phẩm thành công chống lưng, lại chỉ yêu công việc nên anh chàng càng an toàn hơn. Nhậm Gia Luân, dù đã kết hôn, thế nhưng Nhậm Gia Luân vẫn là một trong những sao nam sở hữu một lượng fan cực lớn trong Cbiz. Anh chàng được yêu thích nhiều như vậy là do tính cách hiền lành, đời tư ít thị phi và đặc biệt là có nhiều tác phẩm thành công. Việc đu idol đã lập gia đình cũng sẽ giúp các fan đỡ đau tim hơn vì những tin đồn, phim giả tình thật, vô căn cứ. Thành Nghị, nổi tiếng khá muộn trong Cbiz, thế nhưng Thành Nghị cũng đã nhanh chóng tạo cho mình một chỗ đứng trong giới. Với lợi thế ngoại hình đẹp và diễn xuất cực tốt trong các cảnh bi, anh chàng dễ dàng lấy được thiện cảm của khán giả. Thêm nữa, ở hậu trường, chàng Mỹ Nam này cũng rất tốt tính với mọi người, vậy nên Thành Nghị cũng được xem là ngôi sao ngoan hiền của Cbiz, rất đáng để stan đó nha. Đều là những ngôi sao thuộc hàng top lưu lượng trong Cbiz, thế nhưng họ lại khiến fan cực yên tâm vì biết giữ mình khi đứng trước thị phi trong giới giải trí. Và dĩ nhiên, đây là điều không phải ai cũng làm được đâu, nên nếu muốn đua idol một chút, hãy cân nhắc về những cái tên kể trên nhé.